dậy đi làm cái đủ con để ý mẹ mày ngủ hoài. Má mày đang ngủ ngon nha, buộc cái mỏ lồn của mày cho mày khỏi la. Má lâu lâu có ngày nghỉ gặp thứ gì đâu không. Thức dậy đi con để ý mẹ mày. Má lòng mày lì dữ vậy trời. Thức dậy đi mày ơi. Đụng má bỏ vô cái hộp cho mày khỏi gáy. Thức dậy đi. Má tao quạo rồi đó nha. Tao đóng đinh lại cho mày khỏi gáy. Mẹ mày cái thằng có cắt trời. Đụng mẹ mày tao cưa luôn nè. Đó mày gáy đi. Mày tối luôn. Ủa nói đâu vậy? Sao mày chui vô cái lỗ này được vậy? Đục mày chết cha mày luôn. Chạy má. Má nó ngủ ngủ chắc ngủ ơi. Trời là trời đủ rỉ mẹ cho mày rút cục sâu bông mà khỏi gáy luôn nè. Mày gáy được tao kêu mày bằng ông cố nội đó. Chết mẹ mất tiếng rồi. Má ơi chập mắt cho nó sướng. Thức dậy đi thằng lồn. Mày không thốt được đâu con trai. Thả tim cho mày nè. Đó gáy đi. Giọt lẻ rồi mới về nhà ngủ mới được. Quá sướng, vô. Thức dậy đi. Mày ngủ hoài không sợ tai biến hả? Dậy sớm để thành công. Công bà nội mẹ. Sáng giờ mệt dữ ta. 7 giờ thôi mà đi ngủ thôi. Nguyên ngày nay rất là mệt luôn trời, gã người hết trơn. Bây giờ mình ngủ chắc đã lắm ha. Ngủ sớm ngày mai mình thức sớm mình gáy tiếp. Ngủ thôi. Cái lồn má mày tối rồi thức. Thức dậy đi làm cái đồ.